Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 3D hay. Các bộ phim hoạt hình 3D, đặc biệt là hoạt hình 3D Trung Quốc đã và đang làm mưa làm gió trên thị trường Việt Nam và ngày càng được yêu thích bởi giới trẻ. Những bộ phim này không chỉ có đồ họa đẹp mắt mà còn có nội dung hấp dẫn và lôi cuốn, mang đậm tính nhân văn và giá trị sâu sắc. Top 10 bộ phim hoạt hình 3D Trung Quốc mình liệt kê dưới đây chỉ với thời lượng 5 phút nhưng để lại cho khán giả nhiều trải nghiệm thú vị và vô cùng đáng nhớ. Đầu tiên không thể không kể đến Nghịch Thiên Chí Tôn, bộ phim kể về cuộc phiêu lưu của Lý Thần, một thiếu niên có khả năng siêu nhiên trong việc tìm kiếm cha mình và bảo vệ gia đình, đất nước khỏi các thế lực xấu xa. Trong hành trình của anh, Lý Thần gặp gỡ nhiều người bạn đồng hành và còn phải đối đầu với nhiều kẻ thù nguy hiểm để có thể hoàn thành tốt được trách nhiệm của mình và bảo vệ thế giới khỏi sự tàn phá của bóng tối. Bộ phim được đánh giá cao về cốt truyện, khả năng diễn xuất đồng thời với những hình ảnh đẹp mắt đã lưu lại được nhiều dấu ấn trong lòng khán giả. Thứ hai đó chính là Ta Đã Chọc Tức Cả Đám Tu Luyện Giả, một bộ phim hoạt hình hài hước và phiêu lưu đầy màu sắc. Tác phẩm này kể về cuộc phiêu lưu của nhân vật chính Giang Bắc, người đã tình cờ gây tức giận cho hàng triệu tu luyện giả trong thế giới huyền ảo. Bổn tọa 3 ngày khai khí cảnh, các ngươi được không? Không được. Mấy chục vạn tu sĩ đại quân tề uống. Từ đó Giang Bắc mang theo tức giận cho cả hệ thống trọng sinh, tu luyện. Sau này, Giang Bắc nhớ tới những người đó với bộ dáng vô năng, hơi mỉm cười. Với những tình huống hài hước và những trận đấu kịch tính, bộ phim mang đến cho khán giả những giây phút giải trí sảng khoái. Đồng thời, câu chuyện cũng truyền tải thông điệp về tình bạn, sự đoàn kết và sự quan trọng của việc chấp nhận và thấu hiểu nhau. Với đội ngũ sản xuất chất lượng và diễn xuất tuyệt vời, hứa hẹn sẽ là một bộ đáng xem và gây ấn tượng mạnh mẽ trong lòng các bạn. Thứ ba phải nhắc đến Vạn Giới Tiên Tung, là một bộ phim hoạt hình Trung Quốc với tên tiếng Anh là The Wonderland of 10,000. Bộ phim kể về hành trình của Thiên Tung, một người bình thường bị cuốn vào một thế giới tiên ma đầy bí ẩn. Thiên Tung phải đối mặt với những thử thách khó khăn và đánh bại những kẻ thù hung ác để bảo vệ thế giới của mình và bảo vệ người dân khỏi các thế lực đen tối. Trong hành trình của mình, Thiên Tung gặp được nhiều nhân vật khác nhau và học được nhiều bài học quý giá. Bộ phim kết hợp giữa hành động, yếu tố tiên ma, tạo nên một thế giới đầy màu sắc và phong cách riêng biệt. Những nhân vật trong phim được thiết kế tỉ mỉ và độc đáo, mang đến cho khán giả những cảm xúc chân thực và sự kết nối tình cảm. Vạn Giới Tiên Tung không chỉ là một bộ phim giải trí mà còn chứa đựng những thông điệp ý nghĩa về tình bạn, tình yêu và sự gan dạ. Với sự kết hợp hoàn hảo giữa hình ảnh đẹp mắt và câu chuyện cuốn hút, bộ phim này sẽ làm say đắm lòng người yêu thích thể loại hoạt hình và truyện tranh. Thứ tư với bộ phim Độc Bộ Tiêu Dao, kể về cuộc phiêu lưu của một cậu bé nhân vật chính tên là Zubu, người đã được cứu sống bởi một con rồng và được trao cho một viên ngọc quý có khả năng biến hình. Zubu cùng với những người bạn của mình, bao gồm một con rồng, một con cá và một con chim, đã bắt đầu hành trình tìm kiếm các viên ngọc quý khác để bảo vệ thế giới khỏi sự tàn phá của một thế lực đen tối. Trong suốt cuộc hành trình, Zubu và những người bạn của mình đã phải đối mặt với nhiều thử thách và nguy hiểm, nhưng cuối cùng họ đã chiến thắng và bảo vệ được thế giới của mình. Với đồ họa tuyệt đẹp và cốt truyện hấp dẫn, Độc Bộ Tiêu Dao đã mang đến cho khán giả những giây phút giải trí thú vị và đầy kịch tính. Tiếp theo là bộ phim các bạn sẽ không thể nào quên, phải gọi tên Vạn Giới Thần Chủ. Phim nói về câu chuyện của Diệp Thần từ thế giới hiện đại xuyên không đến Thương Lam. Ngay khi bước chân đến thế giới mới, anh trở thành cung chủ của Hoa Thần Cung cũng đã được 200 năm. Vì ngăn cản chiến tranh bùng nổ trên Thương Lam giới, Diệp Thần đã đi đến Bắc Địch. Sau đó, anh nhận lời giải cứu thánh nữ Tuyết Ảnh tộc Mộ Thanh Tuyết, đưa nàng về gia hương. Họ đã cùng nhau vượt qua nguy hiểm trùng trùng, tránh thoát sự truy sát của vua Bắc Địch. Cuối cùng Diệp Thần đưa được thánh nữ trở về Tuyết Ảnh tộc. Nhóm Diệp Thần có thành công cứu vớt thế giới này khỏi sự hủy diệt của nữ thần An Tuyết hay không? Các bạn hãy theo dõi bộ phim để cùng đón chờ nhiều điều thú vị nhé. Tiếp nữa, nếu bạn nào có tuổi thơ mãnh liệt với Tôn Ngộ Không hay Tây Du Ký thì không thể bỏ qua phim hoạt hình Yêu Thần Ký. Bộ phim kể về cuộc phiêu lưu đầy thử thách của Tôn Ngộ Không trong thế giới của các vị thần, yêu ma và nhân loại cùng tồn tại. Một thiếu niên tài năng bị cuốn vào một cuộc phiêu lưu đầy nguy hiểm khi anh phát hiện ra bí mật về thân phận thật sự của mình. Anh đã được ban cho sức mạnh của một vị thần và cùng với những người bạn của mình bắt đầu hành trình tìm kiếm sự thật, đồng thời phải đối mặt với những thử thách và đánh bại những kẻ thù để bảo vệ thế giới và chống lại các thế lực đen tối. Bộ phim có nhiều yếu tố hành động, phiêu lưu và phép thuật cùng với những thông điệp về tình bạn, tình yêu và sự hy sinh. Một bộ phim chưa bao giờ hết hot mang tên Tuyệt Thế Võ Hồn. Đây là tác phẩm đầy màu sắc và hấp dẫn, mang đến cho khán giả những trải nghiệm đặc biệt về võ thuật và hành động. Bối cảnh của phim xoay quanh cuộc sống của một nam sinh trẻ tuổi tên là Trần Phong, người đã thừa hưởng một võ hồn mạnh mẽ từ gia tộc của mình. Với sự giúp đỡ của võ hồn, anh bắt đầu hành trình trở thành một võ sư vĩ đại. Tuy nhiên, trên con đường này, anh phải đối mặt với nhiều thử thách và đối thủ nguy hiểm. Phim không chỉ tập trung vào những pha võ thuật mãn nhãn mà còn khắc họa sự trưởng thành và sự kiên nhẫn của nhân vật chính. Với cốt truyện hấp dẫn và đồ họa tuyệt đẹp, Tuyệt Thế Võ Hồn hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả những giây phút giải trí vô cùng tuyệt vời.
nhưng hot hơn nữa phải nhắc tên Vô Thượng Thần Đế với nam nhân vật chính tên Mục Vân, người đã được chọn để trở thành Vô Thượng Thần Đế. Sau này, Mục Vân tiến vào tiên giới, đem thức tỉnh huyết mạch bản thân, sinh ra huyết mạch dị biến. Ngoài ra, hắn không ngừng khôi phục thực lực kiếp trước, tìm lại thân thể chính mình, trở về thần giới. Hắn bắt đầu từng bước đạp lên hành trình báo thù. Mục Vân bằng sức mạnh của mình đã tu luyện đạt đến cảnh giới đỉnh cao, điển hình là 3.000 tiểu thế giới, tiên giới, thần giới, thương lan giới. Những cảnh giới này đã giúp hắn vượt qua được khá nhiều kẻ thù ngang ngửa. Mệnh số của Mục Vân cũng rất đặc biệt với Cửu Mệnh Thiên Tử, một loại mệnh số không phải thiên sinh mà là được chế tạo ra, cả thiên địa cùng một nhịp thở. Với sự giúp đỡ của các vị thần và khả năng siêu phàm của mình, Mục Vân phải đối mặt với những thử thách khó khăn và chiến đấu chống lại các thế lực tà ác để bảo vệ thế giới. Với đồ họa tuyệt đẹp, cốt truyện hấp dẫn và những pha hành động mãn nhãn, Vô Thượng Thần Đế hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả những trải nghiệm tuyệt vời và không thể quên. Đi cùng với Vô Thượng Thần Đế là Võ Thần Chúa Tể với nhân vật chính Tần Trần, con trai của Mục Vân. Anh được rất nhiều khán giả yêu thích với sức mạnh tài năng phi thường. Tuy nhiên anh ấy lại có một cuộc đời vô cùng sóng gió. Tần Trần sinh ra là cô nhi, vốn mang phế mạch không thể tu hành, nhưng nhờ tính kiên trì quật cường, đã cải mệnh trở thành một cường giả truyền kỳ trên Thiên Vũ Đại Lục. Thế nhưng khuyết điểm của hắn chính là đã quá tin người đến mức phải nhảy vào vết nứt hư không mà tự sát, mang theo lòng thù hận căm phẫn đến tận trời xanh. Trời cao có mắt, Tần Trần được trọng sinh sống lại vào thời điểm 300 năm sau, trở thành đứa con tư sinh lại còn là phế vật không thể tu luyện của tiểu thư Tần gia, bị cả gia tộc ghét bỏ. Sau đó, anh bắt đầu hành trình tìm kiếm sức mạnh mới để trả thù và bảo vệ gia đình. Trên con đường này, anh gặp gỡ những đối thủ mạnh mẽ và phải vượt qua nhiều thử thách khó khăn. Liệu anh có thể vượt qua chặng đường đầy thử thách đấy hay không? Các bạn hãy đón xem phim vào thứ Ba và Chủ nhật hàng tuần để biết thêm chi tiết và có những trải nghiệm thú vị nhé. Cuối cùng mình muốn nhắc đến bộ phim Linh Kiếm Tôn. Phim nói về cường giả Sở Hành Vân bị tập kích, trở lại lúc còn trẻ, bất ngờ trở thành thiếu chủ phế vật yếu đuối năm đó, cùng với nữ chính Thủy Lưu Hương vượt qua mọi trở ngại. Kiếp trước, hắn bị ác nhân hãm hại, kiếp này nhất định sẽ không bỏ qua. Với khả năng siêu phàm và lòng dũng cảm, hắn phải đối mặt với những thử thách khó khăn trong việc bảo vệ người dân khỏi sự xâm lược của các thế lực tà ác. Hãy cùng mình đón xem thiếu chủ phế vật Sở Hành Vân làm thế nào xông pha đại lục, gặp kỳ ngộ, trở thành chí tôn thiên đế dung chuyển trời đất nhé. Trên đây là toàn bộ những gì mình tổng hợp được về 10 bộ phim hoạt hình 3D Trung Quốc được khán giả săn đón mạnh mẽ. Các bạn biết thêm thông tin gì hay thì bình luận bên dưới cho mình biết nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.